Chào các bạn nha, chào các bạn quay lại với kênh của Điện Thoại Số. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay mặt lưng con K30 Ultra nha các bạn. Đó, trên tay mình cầm là con Xiaomi K30 Ultra nha các bạn. Đây bạn, con này khách xài vỡ mặt lưng và vỡ nát luôn kính cam nha các bạn. Kính cam con này, cái cam con này nó bị vỡ nát quá, cái cam cũng có hơi mờ nha các bạn. Đó, cam chụp gây mờ nha các bạn. Hôm nay mình sẽ làm cái clip thay cái lưng với thay kính cam con này luôn nha các bạn. Đây các bạn, trước khi mình tháo mặt lưng ra mình thay, mình giới thiệu qua sơ qua cái mặt lưng bên mình nha các bạn. Đó, mặt lưng hiện tại bên mình có sẵn 3 màu nè các bạn: màu trắng, màu xanh với màu đen nha các bạn. Đây, lưng này lưng zin nha các bạn. Lưng này ngoài nhận thay tại cửa hàng của mình ra, mình có bán mang về cho các bạn nào ở xa. Các bạn liên hệ trên Shopee hay là trên cái đường link của mình bên trên đó. Bên mình có bán qua Shopee luôn nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo cái lưng này ra, mình thay cái lưng mới nha các bạn. Mình quên giới thiệu kính cam cho các bạn xem. Đây, kính cam neo bên mình nha các bạn. Kính cam này mình cũng có bán mang về luôn. Các bạn nào mua về, mình gửi cái mặt kính cam với keo sẵn rồi cho các bạn hết luôn. Các bạn nghe đó. Ok, mình sẽ tháo mặt lưng ra trước nha các bạn, sau đó mình sẽ tháo kính cam ra sau nha. Cái lưng này các bạn nào khéo tay, các bạn cứ xem qua clip của mình làm, các bạn có thể nghiên cứu ở nhà các bạn tự thay luôn nha các bạn. Các bạn nào mà những cái gì mà các bạn thiếu các bạn liên hệ bên mình, như đồ nghề gì đó, các bạn liên hệ bên mình sẽ bán cho các bạn để các bạn nhà các bạn tự thay luôn. Bây giờ các bạn, mình đã tháo được một lưng rồi nha các bạn.
Các bạn mình sẽ dán cái keo lên cái keo lên trước nha các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình dán cái lưng vô nha các bạn. Đây, các bạn lưng này mình tháo cái tháo cái đanh ti này ra là mình ập vô là hoàn thành các bạn. Coi keo có sẵn nè. Camera mật khẩu gì hả? Đó, mà khi mình dán vô mình vuốt cái đường keo nó lại cho nó khít đó các bạn. Cho ra 200 sạc nha anh. Này 200 sạc là 300. Các bạn vừa rồi mình đã hoàn thành xong cái thay kính cam với lại thay một lần con Xiaomi K30 Ultra nha các bạn. Đó, các bạn nào mà thấy hay các bạn hãy like và share ủng hộ video giùm mình nha. Để mình sẽ làm những clip hay cho các bạn xem á. Rồi mình tạm biệt các bạn nha, hẹn các bạn ở những clip sau nha.